các bạn có thể thấy cái này có cái kỳ đại phía dưới cái từ cái phía dưới gì đó. The only thing is patient should not have laxities in this area because spread of the Botox wider. So you have to test for the snap test. We can pull the skin up a bit and relax and the skin. And the skin should be instantly go to the original position. If it not go down, you have to be aware to inject in this area. Thì quan trọng là các bạn phải kiểm tra coi bệnh nhân có hiện tượng lỏng lẻo cái da vùng này không, bằng cách dùng làm cái snap test, rồi mình nắm cái da bệnh nhân mình cái lên thì mắt mà mình ra nó trở về bình thường ngay thì được, nếu mà trở về chậm cũng như da thì lỏng lẻo mình không được tiếp tục nữa. Patient who have scleral show or ectopia is already said that the patient can have normal with the muscle function around the eye. Thì cái biến chứng của nó là bị lộn cái mắt ra ngoài. Typically use 0.5 to unit on each side. Điển hình cái điều trị thường là dùng 0,5 đến 2 đơn vị vào mỗi bên. If you did the wrong selection, you got the lower lip open. Nếu chúng ta thích sai thì nó sẽ làm lộn cái mắt ra ngoài. In some cases, you can add extra unit on the lateral part. Ở một số bệnh nhân chúng ta có thể thêm vài đơn vị ở phía bên ngoài. Okay, in this case, the aim to the injection here is I want to see the papules after the injection because I want them to diffuse deeper. So when injecting, I want to create a papule. You see on the right picture, after the injection, you got some elevation of the skin. Thì cái mục đích là khi chích tôi muốn đảm bảo là sau chích thì thấy có hiện lên cái bóng nước. The third injection site is the mid-pupillary. Cái đầu tiên là nằm ngay giữa cái con người. Oh, now she has better looking on the lower eyelid. Here again, two receptors. Bây giờ thì 2 tuần sau các bạn thấy là cái mắt phía dưới nó nhỏ đi. Some may heard about that if you inject the median canthus ligaments, then create a more open of the eyelid. But actually, if you inject in that area, you have to be very careful. If the injection diffuse downwardly to the lacrimal part of the orbitalis oculine, that can cause the tears come out. They do not drain well into the lacrimal duct. Và các bạn để ý là đừng có chích cái khu vực mà ở cái đầu trong của mắt cho đến cái giữa cái con người, thì nó có thể đưa đến cái việc lộn cái mắt và để nước mắt sẽ chảy ra ngoài. This already occur in Thai expert. Cái trường hợp đó đã xảy ra ngay cả với chuyên gia. Okay, and even the lateral canthal tendon. And as I told you before, the melasma is not just caused by the ocular. The treatment may not correct the patient's problems. Đây là cái trường hợp mà nó xảy ra cái nếp nhăn như cười. Để tránh chích vào cái vùng ở trên cái xương gò má. On nasal flow, we can play with that, like this part. The procedures cause the depressions of the middle eyebrow, downwardly to the nose. Cái cơ mảnh khảnh này thì có tác dụng là kéo cái đầu trong của mày xuống. And cause the vanilline. Rồi tạo ra cái nếp nhăn ở giữa cái sống mũi. Typically, I use 2 to 4 units. Thường tôi dùng 2 đến 4 đơn vị. The technique here to prevent it diffuse further on the lateral and then to the orbitalis oculine, I fold the skin up and inject inside the mouth. Tôi dùng cái kỹ thuật này rồi nắm cái cơ lên rồi chích vào để tránh cho thuốc nó bị lan vào hai bên mắt. So 2 weeks later. 2 tuần sau. And how to play with the transfer cord and other part of the nasal skin. See, patient has a Y-shaped wrinkle. Đây là trường hợp có cái nếp nhăn ngay giữa mũi. The upper part caused by the transfer band of the nasalis. I usually use 1 to 2 units on each side. In some textbooks, I recommend to massage a bit to let the diffusion go further. Đây là trường hợp cái nếp nhăn tạo ra bởi cái sợi cơ ngang của cái cơ mũi. Và theo trong cái thuốc thì ta chỉ là mình chích thuốc và mình massage đi xuống phía dưới cho thuốc nó lan xuống. Again, and you got and if you
inject that area, some patients have an impression about it that can cause the nasal bridge hide up a bit, so they have like more prominent nasal bridge. Ở trong trường hợp chích này, đây là trường hợp sau 2 tuần, thì một số bệnh nhân người ta có cảm giác là sau khi chích đó thì cái sống mũi nó nhô cao lên. Because of the tone of the depressor group here, the transverse part is released. Bởi vì cái trung lực của cơ giảm đi nó làm lộ cái sống mũi. How about nasal flare? Typically use 1 unit on each side. Đối với cái trường hợp mà cái cánh mũi nó bị phồng thì thường là tôi chích khoảng 1 đơn vị mỗi bên. But I would say that this muscle is classified in the anatomy textbook. It's located at the most lateral part of the ila. Và theo cái khúc thì cái cơ này nó nằm ở cái phần ngoài của cánh mũi. When it contracts, it opens the other. Khi mà nó co lại thì nó sẽ làm cho cánh mũi nó phồng lên. In this case, you can see a big difference. Thì các bạn có thể thấy hình này là sau 2 tuần thì cánh mũi nó bớt phồng lên, nhưng không có rõ lắm. And we can add some more effective treatment in this area. It's recommended to use filler to add some volume and have a pressure on the side of the nasal, on the outer part, in combination with the injection that can help the nasal flare less better. Chúng ta có thể phối hợp với kỹ thuật khác như là filler để sẽ làm cho cái kết quả tốt hơn. How about the nasal tape? We can play with that. Do you see that when patients smile, the depressor supply outside action and cause the nasal tip downwardly? Đây là chúng ta thấy cái nhân cười thì cái cơ ở cái bắp mũi nó sẽ kéo xuống, nó sẽ làm cái mũi phồng xuống. We can treat that by injection at the midline of the columella, or we can call nasal spine. Chúng ta có thể điều trị hiện tượng đó bằng cách chích ngay cái giữa cái chóp mũi. Typically use 2 to 4 units. Thường là dùng 2 đến 4 đơn vị. You can see some patient when she smiles, she got some band up on the lateral part of the nasal. Nếu mà các bạn gặp một những bệnh nhân mà khi ta cười, ta có những cái nét ở hai bên cái chóp mũi. It caused by the vela labii superiorlis alata sign. Nó bị gây ra bởi cái cơ mà nâng cái môi trên, nâng môi mũi trên. Like this lady, when she smiles, on the lateral, on the medial part of the nasolabial fold, move upward. Như trường hợp của bệnh nhân này khi ta cười thì cái nét mà mũi má nó kịch lên. Because the IRSA has the other band. Bởi vì nó có cái sợi cơ. Yes. Typically, we can use 2 units to reduce the appearance of the deep part of the nasolabial fold. Do đó chúng ta có thể dùng 2 đơn vị để làm giảm cái hiện tượng co cơ này. The important thing is if you inject in this part, never inject in the patient who already have sagging of the skin in that area that can create more sagging. Nhưng mà đối với những bệnh nhân đã có hiện tượng chảy xệ cái da, cái vùng đó thì không bao giờ chích cái lúc này. They cannot move up the nasolabial fold. Vì chích rồi bệnh nhân sẽ không có nhăn cái mặt lên thì About the lower face, there are many types of face here. I look up online what which facial shape are more desirable. I can find only few websites. The best answer here is they think that oval shape is easily to make it more clear. It's easy for the hairstyle. But he said at the bottom part is that men envy a square face because it's masculine looking and still like a square face anyway. Because nowadays the young patient can in the cosmetic clinic to correct their face, and this amazing results. Thì đối với cái vùng phía dưới khuôn mặt thì bây giờ ngày nay cái nước là thích cái khuôn mặt mình sẽ xoay. First, we have to assess that this square face is come from the masseter hypertrophy. Và trước tiên nó định nghĩa là cái khuôn mặt mà bị vuông góc là do suy đại cơ cắn. But calculate the muscle volume and contraction. Đó là do sự co của cơ. It's very common, up to 20% of the Southeast Asian Sẽ ra lên 20% của những dân số ở Đông Nam Á.
injection technique. So actually Masita has 3 gates. The superficial one, middle one, and deep gates. Các bạn chúng tôi cắn có 3 cái đầu cơ, nhất là cái vùng ở nông ở giữa và sau. Masita is action to shorten, to close the jaws and also the protruding of the mandible. Cái động cơ cắn là nó thu ngắn lại và dày lên, giúp đóng cái hàm và nâng và đưa cái hàm cái xương hàm dưới ra trước. When you look at the anatomy, some said that we have to avoid the pelvic gland injection. Về mặt giải học thì cái nằm ở phía trên cơ cắn đó là cái tuyến mang tay. I asked the otolaryngeo doctor about this, and he told me that pelvic gland is not a main salivary gland. Tôi hỏi người ta nói là cái đó không phải là tuyến nước bọt chính. Sometimes they use botulinum toxin to inject into the gland to reduce the size of the gland as well. Đôi khi người ta dùng vaccine chích vào cái tuyến đó để làm giảm kích thước của tuyến đó. If you are aware of this, the pelvic gland actually is a variable, but actually it's only at the angle of the mandible. It's not go anterior to the masseter. Nhưng các bạn cần biết là cái tuyến đó nó thường nằm ở sát cái góc hàm, nó không có nằm ra phía trước. Just spare 1 to 2 units from the angle of mandible while injecting. Do đó mình chỉ cần tránh ra khoảng 1 đến 2 cm khi mình chích thuốc. Recommend starting dose. I even start even 10 units if patient has small volume of muscle and up to 30 units. And 1 to 5 injection depends on the size of the muscles. It may increase at the next visit at 2 to 4 weeks later and add some more 20 to 30 units. Thường tôi dùng đầu tiên dùng 10 đơn vị đó với trường hợp cái cơ nó nhỏ và chích 1 đến 5 điểm. Sau đó chúng ta có thể tăng cái liều lên ở những cái lần chích sau. The important thing is you have to spare the upper part of the masseter. Và điều quan trọng nữa ta phải tránh cái phần trên của cái cơ cắn. Which is located by the imaginary line that draw from the order of mouth to the earlobe. Được định vị bằng cách nói cái đường ấn tượng từ cái góc miệng cho đến cái giá tay. So for me, like this, I gonna write a square and palpate the muscle and inject it depending on the muscle size and the volume. Đây là cái hình của tôi định vị cái vùng cái đây trước. There are 2 techniques to inject this muscle. First, this is other otolaryngeo doctor recommend me to do that because they want to inject to the deep part of the masseter because it is the angle of the mandible is the cause of the spasms. So they just inject only the angle of the mandibles and they put the needle until touching the bone and move back a bit like 1 or 2 millimeters and inject to the deep gate. Cái đầu tiên là sâu vào cắn để chích thẳng cái kim cho đến xương và lui lại khoảng 1-2 mm sau đó bơm thuốc. The important thing is you need longer needles. Usually the 30 gauge needle in my hospital is only half inch. You may need like an inch or 12 millimeters needles. Điều quan trọng là bạn cần cái kim lớn hơn. Because some patient has very thick muscle. Bởi vì một số bệnh nhân thì có cái cơ nó rất là dày. And drawback may recommend if you inject it very deep, that you draw back a bit to see that intravascular injection or not. And the second technique that usually used in the dermatologist, they don't want to touch the bone because it's very painful. For me, is I inject into it's stiffer. When you pass the needle at the beginning, it's loose, and then you feel a stiffness inside. I inject inside that, and it's a bit deep, like a 1 inch. So I inject into that part. And if I'm not sure that it's a missile in the muscle or not, I ask the patient to clench the teeth, and you can see that the needle moves a bit. So you know that it's intramuscular injections. But again, otolaryngist doctor told me that it may be from the ligament injecting. Okay, maybe they're right that the deep part injection may be the good for the patient that hit the
Kỹ thuật thứ hai được dùng bởi các bác sĩ da liễu là chúng tôi chích vào cái nông hơn. Tôi thì tôi thường hay chích là cái tiêm vào đến khi gặp cái cơ nó có vẻ chắc lại thì tôi nghĩ là nó vào cái cơ mình chích, và để đảm bảo là cái đúng vào cái cơ cắn thì tôi vào bệnh nhân cắn răng lại, khi đó thấy cái cơ của mình cái tim nó di chuyển. Tuy nhiên một số bác sĩ thì lại nói là nó cũng chưa có đúng chỗ, do đó là có lẽ cái chỗ đúng là mình phải chích sâu vào sát xương. Okay, and there are ethnic difference in dosing. Study about this. Western need less unit compared to the Asian. So when you read the guideline, most of them use the less unit, and we use actually the Asian patients. Có sự khác biệt giữa chủng tộc, ở người châu Âu thì người Tây phương thì nó cần ít đơn vị hơn. I don't know, you go fast on this. And if your injection is go to anterior, you might attack the brachiosaurus muscle or develop ankylosaurus. Và đây là nhắc lại giải khoa học, nếu mà mình chích ra phía trước thì có thể đụng vào những cái cơ mà nâng góc miệng. That may cause the dropping of the corneal bone. Và nó có thể dẫn đến cái hiện tượng là xệ cái khóe miệng. Okay, if you inject the upper part, it's possible that it may interfere to the coronoid process and to the thyroid muscle, which is the main muscle for chewing. Và nếu mình chích lên cao quá thì nó có thể thuốc nó có thể lan vào những cái ngành cắn và nó làm yếu cái hoạt động cắn của bệnh nhân. Okay, and for the injection schedule, I recommend you to read this article. It's very nice by Dr. Wu. And his technique is to start with the initial dose of 40 units and repeat injection every month for 2 times. And then ask the patient to palpate the muscle weekly. If it come back, and ask the patient to see the doctors and put some more units for maintenance. Đây là cái bài báo khuyến cáo các bạn đọc, thì bác sĩ chích đầu tiên là 40 đơn vị, sẽ lặp lại vào mỗi 1 tháng sau đến khi không thấy cái hoạt động cơ cắn. From my experience, if you use large dose, the weakness may occur at 2 weeks later. But if you use moderate dose, a little bit less than the large dose, the weakness may occur at 4 weeks. So for me, I will repeat another injection at 1 month instead of the 2 weeks as usual. Và theo kinh nghiệm của tôi thì nếu bạn chích cái lượng thuốc lớn thì cái sự yếu cơ nó sẽ xảy ra vào khoảng 2 tuần sau. Nếu mà chích cái lượng thuốc vừa thì sự yếu cơ sẽ ra khoảng 4 tuần. Thì đó tôi chích là chích lại sau 4 tuần sau cái liều đầu tiên, và tôi đánh giá tính cái liều bằng cách xào cái khối cơ. And the maximum that I use is 50 units for each side. Cái liều thuốc tối đa mà tôi chích là 50 đơn vị cho mỗi bên. At 4 weeks, patients still have some activity, so I would get some more 50 units. Và cái tuần 4 tuần sau nếu bệnh nhân vẫn còn hoạt động cơ thì tôi cho thêm 50 đơn vị. Sẽ tốn rất là nhiều tiền. Talk about mentally, it's a pull down the chain. Okay, and cause the chain. Mentalist is a triangular shaped muscle. Typically used 1 to 2 units. For the dimple chain, we use 1 to 2 units on each side. I think we have okay there. And for male, I may use higher if patient has more thickness of the muscles. The complication is maybe asymmetry, or the problem is because of your paralyzed the lower part of the chain. Thì đây là cơ cầm thì nó hình tam giác. Thường tôi chích đối với nữ là 1 đến 2 đơn vị, nam 1 đến 3 đơn vị. Cái biến chứng có thể xảy ra là nó làm xệ cái miệng. The mentalist also have a variation. Some has 2 heads, some has only 1 head. If you have 2 heads, I put 2 ejection sites on each head. But if you have 1 head, I put it at the middle. Cái cơ cầm nó có thể có 2 dạng, cái dạng mà cầm trẻ là có 2 cái móng cơ, thì tôi chích hai điểm 2 bên. Còn đối với người có 1 cái khối cơ thì chỉ cần chích ngay chính giữa. But try to avoid to inject like close to the lip because you might hit the depressor inferior. Cái vùng nguy hiểm là cái vùng sát cái môi á, khi mình chích vào thì nó thể ảnh hưởng đến cái cơ hạ môi dưới và làm cái miệng nó bị xệ xuống.
can cause a lower limb asymmetry like the other pictures. So if that happens, you see the right side of the patient is the action muscle. So if you want to correct it, inject on the right side. Thì đây là cái hình ảnh sau khi chích nó bị méo một bên, thì mình có thể sửa bằng mình chích thêm một bên phải. DAO, that cause Marian and DAO is the triangular muscle. Previously, they taught you to inject close to the corner of mouth, but why you inject like that? Because the top part of the DAO is a small band of the muscle. Instead of doing that, inject into the lower part, you have the wider band of the muscle is much safer. Đây là cái điều trị cái nếp nhăn quanh miệng, thì người ta khuyên là mình chích ngay sát cái quanh miệng, tuy nhiên là cái chỗ đó cơ rất là nhỏ, do đó tốt hơn là mình chích hơi xa ra ngoài khi mà cái chỗ cơ nó dày hơn. Before injecting, palpate the anterior part of the DAO is essential because to prevent it to inject into the depressor area. Cái mục đích chính là mình tránh chích vào cái cơ và hạ cái môi dưới, nó gây ra cái trễ cái khóe miệng. For periodontal wrinkles, in Asian we use less units, only 2 to 40 for all lines up here is adequate. And usually they use more diluents, maybe up to 4 cc to make it more spread but less unit. Đây là điều trị cái nếp nhăn quanh cái miệng, thì thường dùng đến 2 đến 4 đơn vị ở người châu Á, và mình chích đều ra sát xung quanh miệng. If used too much, it causes the problem with speech and the sore. Nếu mà mình biến chứng của nó là có thể gây ra cái vấn đề về nói. Okay, well, next, there is an easy way to create a more treat the neck. For the practice movement of the neck, we have 2 injection techniques. First one, you can inject into the horizontal line like this along the line, but use less unit and 0.1 or 1 minute. Đây là tôi điều trị cái nếp nhăn vùng da cổ, thì cái đầu tiên mình chích cái đường ngang, tuy nhiên chích là 0,5 đến 1 đơn vị. This is described in my books. There is my I'm an editor of the book Body Rejuvenation. Đây là cái hành lấy từ sách của tôi tập trung với học sinh khác. You can either, if patient has a significant like long vertical band like this, you have to grab the band up and inject just inside the band. Nếu bệnh nhân có thì lớn như này thì chúng ta có thể chích dọc để nắm cái cơ lên mình chích dọc. 1 to 2 units is inject into the each side. 1 đến 2 đơn vị mỗi điểm chích. Okay, next, if the complications is bruising, asymmetries, dysphagia, and dysphonia. Biến chứng là thể bầm, nó mất tương xứng và khó nuốt. And this is another technique to improve the contour of the jawline. That you can inject into the platysmal band. But this technique called nephrostication. Đây là kỹ thuật dùng để cải thiện cái đường cái cổ nhìn cho nó đẹp. 0.1 to 1 unit inject along the jawline like that. Tức là 0,5 đến 1 đơn vị dọc theo cái đường của cái xương hàm dưới. Some doctors make up to 2 or 3 lines above the jawline. Số bác sĩ có thể chích là 2 đến 3. So how about the intradermally injections? It's stimulating collagen production, improves texture, and also lifting effect. The diluent is varies. Some dilute with 4 to 8 units per ml, 20 units per ml, 10 to 15 units per ml. My dilution is 12 to 16 units per ml. Đây là cái chích trong mặt, trong da để nâng mặt lên, thì người ta sẽ pha loãng 4 đến 8 đơn vị mỗi lít, hoặc 10 đến 15 đơn vị. Cái pha loãng của tôi là 12 đến 6 đơn vị một lít. So the theory is that if you put the larger volume, it's the small volume moves toward the larger volume. Cái kỹ thuật là mình chích cái use the small volume. Some move toward the larger. Mình chích là dùng cái tích nhỏ sang cái tích lớn, tích để làm da nó kéo lên. So I inject that we put the larger volume on the most lateral side and then Cái lần này chúng ta chích cái thể tích lớn ở cái vùng phía ngoài và cái nhỏ ở phía trong để nó kéo mặt lên. it's
So after 2 weeks, we can see the change, but I can tell that it's not that much. You can repeat it every 1 month may have more improvement. Sau 2 tuần chúng ta thấy cái mặt nó xong lại, nhưng mà không có rõ lắm. Chúng ta lặp lại sau 1 tháng. For the technique, this is a doctor in Thailand who is really famous in modern toxic injection. She is a lecturer in the annual meetings. She wrote this article that the intradermal technique is called mid-phase lifting. Đây một báo cáo của bác sĩ Thái Lan. Đây là kỹ thuật bên ngoài cái kỹ thuật chích trong da để nâng cái mặt lên. And the illusion is a lot. Cái pha rất là You can see some results. But vice versa, that some results might vary. It is a negative studies that the injection did not appear to have any benefit when comparing with the normal saline injection. cái kết quả thì nó thay đổi, nó có thể là không khác gì so với chúng muốn xử lý. So for me, its natural look is very important. And Thai patients want minimal downtime, natural look, share little by little, and minimal risk, and absolutely no more. Đối với tôi thì bệnh nhân cần điều gì? Thứ nhất là cái thời gian ngắn, có cái mặt tự nhiên, ít thay đổi và nguy cơ tối thiểu, và đặc biệt là tuyệt đối không có hại. How to achieve the natural look? I would ask the patient that what they want, and I will put the less units of Botox and let it move a bit and more injection point to make it more even effect. Làm sao để có được cái mặt tự nhiên? Thứ nhất là chúng tôi hỏi là bệnh nhân cần gì, và chúng tôi bảo lưu những cái nét nhăn tự nhiên của bệnh nhân để biểu lộ cái cảm xúc của mặt, và dùng ít cái thuốc hơn. So further reading, there are many consensus up here. The published from 2010 to 2012 is very good. The most complication here I want to tell is reversible, so don't worry about the complication much. My wish is if you are new with the modern toxin injection, after this session you can start to do the injection with courage. If you are expertise, I wish you to gain some experience from my mistake that I learned and don't do it. Thì cái điều tốt là cái phẫu thuật, cái phẫu thuật này nó có thể phục hồi lại. Do đó tôi mong là những cái bạn nào mà chưa làm á, bắt đầu làm thì hãy can đảm làm. Và bạn nào đã làm có kinh nghiệm, học được kinh nghiệm thì những cái điều tôi làm mình làm gì đó. So it's so fun to do this. Nó rất là vui.